Dục ơi dục ngặt cho bọ phạt bạc cà già vừa oi bong nực đòn snai ha cà bong nâng chi và phật sra claim sạch cài dục ơi dục ngặt popo khmai phạt bằng bật đuông khai chăm cho bác na dục nụ mai ôn một chê nòm tiền dây mê mê một chuối chê phong dục ơi dục ngặt cho bọ phạt mình đăng chia bồn màn mờn đòn nực ôn pê bong phò rộ bong từ mà đài nuôn ong đăng poli một chập bong đặt cục đó ngày nè cầm nạm nè tay nực nông cục sâu nực nông cục đạp mà nè ai nực nông cục sâu o cồn này này cài ấy hiên trường kỳ cài hiên trường kế cài chơi mấy bò ai trong bài mòn đấy ơi chụp à cài con mòn nè mình đây lên dây nó không hay cài để hiên trường kế cứ cài cháu mai tơ cài cháuแล้วkết mơ vía mình đây con mòn này nè tụi nuôi cháu đó miền hỏi cháu mà nuôi mòn nó cứ bị giang và nhung cơ thà vùng ấy và hà lọp lụi món ở ngoài dùng một đòn nè mến chào dây mười chào dây một ngày dây mười chào dùng một đòn nữa Tân Phiពីពេលនេះតទៅយើងគ្មានអីតាក់ទងនឹងគ្នាទៀតទេ nợ niêng chỉnh chắn tới nợ niêng xuôi niêng tới chứ thọ mà đá thế đôi cầm nam mà clear dây thao bạch chăng phật cầm ao chạp giờ vắng tới bậc cái si sai climb bạch chăng phật bị già thái mà ao châu town club niêng mà lạnh Tân Phi đôi chỉ nhau pro ta snai cả lang mà chấp lấy lụt plum mai ở na chân nè tới lụt chỉ cung khoan ai mới có ba chỉ cung dương nè khơi nhà lót sập bay nè từ bay nè công cho làm để giờ chi mà tàu đua là cứ đôi xa Tân Phi nhóm là chỉ cùng bỏ niệm ông bơ từ ngày tại niệm pro chụp dùng ly lơ đôi cột của mình tiệt tư ai sao mà giờ plum chẳng ban say xa nữa các bài có ai à mấy sư ôm một plek bong tư អូខំហេតុអីក៏ឲ្យអូនមកផ្លេចបង ôm năng tê tông tin là bong lên mà phải pram các bạn ở lại đánh ngom ở tới hơi prom tiếng lồng pênh tập lục ru thằng trên để bong lui dọc tới bình trăm nơi thằng kia đầm bay dọc lui tới phật si châu cả ok cho môi ôn ở lại có miền lui lui dọc mà vinh tay tao bong miền ấy đầm bay ôm một plek bong tiệt អញ្ចឹងសាច់តែបងចាស់ mày phứ tới có tới chứ biết ngày này tới lên proi thản liếng mà một plek khiom tiệt đấy chơi vô លបងពីនេះគឺឈិនឡុងទើបតែមកពីប៉ោយប៉ែតអូសួស្ដីលបងឈិនសួស្ដីលបងពីខ្ញុំធ្លាប់ឮឈ្មោះលបងឈិនហ្នឹងល្បីញ៉ែស្រីមិនរើសមុខណែប៉ោយប៉ែតយូរមកហើយខ្ញុំក៏ធ្លាប់ឮរហស្សនាមលោកពីចម្ពាក់លុយគេមិនចេះសងយូរហើយដែរអរគុណដែលបានសរសើរឯងអញ្ជើញអង្គុយលបងឈិនអ្នកអំរើបាទយកកាហ្វេទឹកដោះគោតកមកកែមកលបងពីហេតុអីមិនឲ្យគេយកពីកែមកលបងឈិនណាថ្ងៃនេះខ្ញុំសល់តែ 2000 គត់ព្រោះរត់ម៉ូតូដប់ថ្ងៃនេះអត់មានម៉ូជីសោះអញ្ចឹងពេលដែលគេយកមកលបងផឹកឲ្យអស់ទៅប៉ុន្តែទុកតកឲ្យខ្ញុំស៊ីគ្រាន់កំដរមាត់លបងពិតជាស័ក្តិសមជាអ្នកអត់ឃ្លាននៅក្នុងពិភពគុណមែនអរគុណលបងហ្វីដែលបានសរសើរ